Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay trong lòng mình cảm thấy rất vui khi gặp lại tất cả các bạn. Thì trong video ngày hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn cách sử dụng Excel để làm toán thống kê. Tính phương sai và độ lệch chuẩn của mẫu có kích thước n. Giả sử ta có bảng thống kê mẫu như trên màn hình các bạn thấy. Ở đây xy với y bằng 1, 2 đến k là dãy số liệu thống kê của biến ngẫu nhiên và ni là tần số tương ứng. Khi đó trung bình mẫu được xác định theo công thức xy bằng 1 chia n nhân với sigma xy nhân ni, trong đó y chạy từ 1 đến k. Tùy thuộc vào từng bài toán khác nhau mà các bạn lập bảng tương tự như ví dụ mình sẽ thực hiện dưới đây. Ví dụ mình lập thành bảng như các bạn thấy trên màn hình. Các bạn nhập số liệu ban đầu của bài toán vào hai cột A và B. Tại ô B13 các bạn điền kích thước n của mẫu. Tiếp theo các bạn phải đi tính trung bình của mẫu theo công thức trên. Cụ thể, tại ô C14 các bạn gõ công thức bằng average B2 đến B11. Ý nghĩa của công thức trên là các bạn sử dụng hàm tính trung bình average có trong Excel để tính trung bình giá trị các ô từ B2 đến B11. Sau khi có kích thước mẫu và trung bình mẫu rồi, các bạn đi tính hiệu của xy trừ x trung bình mẫu. Cụ thể, tại ô C2 các bạn gõ công thức bằng B2 trừ C14. C14 các bạn để ở tham chiếu tuyệt đối. Sau đó, các bạn di chuyển chuột xuống dưới góc cùng bên phải ô C2 để chuyển thành dấu cộng màu đen và các bạn kéo copy công thức cho các ô còn lại của cột C. Tiếp theo các bạn tính xy trừ x trung bình mẫu tất cả bình phương. Tại ô D2 các bạn gõ công thức bằng power C2.2, nghĩa là các bạn sử dụng hàm power là hàm mũ trong Excel để tính bình phương tại ô C2. Sau đó, các bạn di chuyển chuột xuống dưới góc cùng bên phải ô D2 để chuyển thành dấu cộng màu đen và các bạn kéo copy công thức cho các ô còn lại của cột D. Tiếp theo các bạn tính phương sai suy rộng theo công thức SN sao bình phương bằng 1 chia n trừ 1 nhân với sigma xy trừ x trung bình mẫu tất cả bình phương, y nhận giá trị từ 1 đến k. Tại ô C15 các bạn gõ công thức bằng sum của D2 đến D11 chia cho hiệu của B13 cho 1. Nghĩa là các bạn sử dụng hàm sum trong Excel lấy tổng các ô từ D2 đến D11 của bảng, sau đó chia cho hiệu của kích thước n của mẫu cho 1 là kết quả. Độ lệch chuẩn SN sao chính là căn bậc 2 của phương sai suy rộng. Tại ô C16 các bạn gõ công thức bằng SQRTC15. Tương tự, để tính phương sai các bạn tính theo công thức SN bình phương bằng 1 chia n nhân với sigma xy trừ x trung bình mẫu tất cả bình phương, y nhận giá trị từ 1 đến k. Tại ô C17 các bạn gõ công thức bằng sum D2 đến D11 chia cho B13. Nghĩa là các bạn sử dụng hàm sum trong Excel lấy tổng các ô từ D2 đến D11 của bảng, sau đó chia cho kích thước n của mẫu là kết quả. Độ lệch chuẩn SN sao chính là căn bậc 2 của phương sai. Tại ô C18 các bạn gõ công thức bằng SQRTC17. Như vậy là mình đã giới thiệu xong cách sử dụng Excel để làm toán thống kê, tính phương sai và độ lệch chuẩn của mẫu có kích thước n. Xin cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi và hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo.